ý nghĩa lịch sử ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh. Sau khi Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời vào ngày 3 tháng 2 năm 1930, Đảng đã thấy rõ tầm quan trọng của việc xây dựng tổ chức đoàn. Tại hội nghị ban chấp hành lần thứ 2, họp từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 3 năm 1931, Trung ương Đảng đã dành một ngày trong thời gian hội nghị để bàn và quyết định những vấn đề quan trọng về công tác vận động thanh niên của Đảng dưới sự chủ tọa của Tổng Bí thư Trần Phú. Hội nghị đã đề ra những nhiệm vụ cấp bách và tăng cường thành phần công nhân trong Đảng. Cũng tại hội nghị này, nhận thấy vai trò của lực lượng thanh niên trong sự nghiệp cách mạng nên đã đề ra quyết định cần kiếp tổ chức ra Cộng sản Thanh niên Đoàn và chỉ thị cho các tổ chức đảng ở các địa phương quan tâm đến việc xây dựng tổ chức đoàn thanh niên. Từ đó, Đoàn Thanh niên Cộng sản Đông Dương ra đời. Căn cứ vào thực tế lịch sử, Hội nghị đại biểu toàn quốc của Đoàn Thanh niên Lao động Việt Nam lần thứ 11 vào tháng 1 năm 1961 đã họp quyết định lấy ngày 26 tháng 3, ngày cuối cùng của Hội nghị Trung ương Đảng lần thứ 2 là ngày kỷ niệm của đoàn. Được sự đồng ý của Bộ Chính trị và Bác Hồ, Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 3 họp từ ngày 22 đến ngày 25 tháng 3 năm 1961 tại Hà Nội đã quyết định lấy ngày 26 tháng 3 năm 1931 là ngày thành lập đoàn. Ngày 26 tháng 3 trở thành ngày vẻ vang của tuổi trẻ Việt Nam, của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh quang vinh. Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã khẳng định bản lĩnh cách mạng, lòng trung thành với đảng, với dân tộc, là lực lượng xung kích cách mạng, là tổ chức hạt nhân chính trị của thanh niên Việt Nam, đội hậu bị tin cậy của đảng, là trường học xã hội chủ nghĩa của thanh niên Việt Nam. Việc giữ gìn, phát huy truyền thống vẻ vang của tuổi trẻ Việt Nam, của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh là nghĩa vụ, trách nhiệm của thanh niên, là mệnh lệnh đặc biệt của trái tim và khối óc của các thế hệ cán bộ, đoàn viên thanh niên để xứng đáng với danh hiệu đoàn viên thanh niên thời đại Hồ Chí Minh. Nguồn bảo tàng tuổi trẻ Việt Nam.